Lần đầu gặp em bên dòng biệt thư, em gái ơi anh nhớ mãi một chuyến đi. Dẫu chỉ mới gặp nhau nhưng chẳng biết nói câu gì, lòng đã dương dâng bóng hình em trong nỗi nhớ. Kiều quanh ơi chỉ một lần đến quê em mà đã hằn sâu trong nỗi nhớ. Nhớ dáng em đi, nhớ từng kỷ niệm, nhớ lắm em ơi buổi gặp gỡ nhớ lần anh nắm tay em mình bước dội qua cầu, nhịp cầu yêu thương hai niềm tâm sự, yêu dấu chân người mỗi bận ngược xuôi. Đi bên em lòng sao xuyên luyến lưu, em kể cho anh nghe những ngày còn trong gian khổ, còn anh thì bất qua nói chuyện tương lai. Em chỉ mỉm mỉm cười và nhìn anh qua ánh mắt. Kiều quanh nơi dẫu mình chỉ mới gặp nhau trong ngày hội ngộ, nhưng qua tiếng hát lời ca làm anh xúc động nghẹn ngào. Cầm bó hoa trong tay mà anh nói chẳng nên lời. Thương quá em ơi người con dùng miệt thứ, mưa nắng dài dầu làm giỏi hát hay. Về chúng sinh Nam quê An Biên, anh còn nghe bà con kể về em những lời chiều mến. Con Kiều anh nó là con gái mà công tác chi đòn chẳng kém thua ai.